Chào mừng bạn đến với kênh Pink Styles. Ngày 11 tháng 6 năm 2025, giải Super League hàng đầu Trung Quốc, nơi VDV phải tự nhặt bóng, diễn ra trận cầu tâm điểm. Tiểu tướng vô danh sắp ra nước ngoài thi đấu. Phản Trấn Đông, thách đấu số 1 thế giới Lâm Thi Đống. Lần chạm trán trước đó của cả hai phải ngược về. Lần trước, năm ngoái, ngày 14 tháng 2, cũng tại Super League, Phản Trấn Đông thắng 3-1 trước Lâm Thi Đống. Nửa năm đã trôi qua, đá nhỏ Lâm Thi Đống có thay đổi gì? Đông ca Phản Trấn Đông lại có gì khác? Chào mọi người, hôm nay chúng ta cùng phân tích. Một Lâm Thi Đống đang đông hóa và một Phản Trấn Đông đang ma quái hóa. Sau khi lên đỉnh thế giới đầu năm 2025, Lâm Thi Đống dường như đụng phải bức tường tân binh. Ui chà, đối thủ khó nhằn. Chúc mừng Lương Tĩnh Côn. Hôm nay lại diễn ra ASEAN Cup thua Lương Tĩnh Côn, giải Champions Trùng Khánh thua Vương Sợ Cầm. World Cup thua Vu Quả. Giải VDT lại thua Lương Tĩnh Côn. Mọi người dường như quên mất cú giật chớp nhoáng của cậu ấy, bắt đầu chê bai cú thuận tay, chê bai việc lùi bàn. Tuy nhiên, theo tôi, nắm đấm chỉ khi thu về mới có thể đánh ra. Lâm Thi Đống thực ra đang không ngừng hoàn thiện kỹ chiến thuật của mình. Qua trận đấu với Phản Trấn Đông này, chúng ta có thể thấy cậu ấy đã lùi bàn ít hơn, đôi công nhiều quả gần bàn với Phản Trấn Đông, có thể nói là hoàn toàn không lép vế. Tại sao lại làm được điều này? Chủ yếu có hai thay đổi. Thứ nhất, cú thuận tay quẹt nhanh, quick drive bắt đầu hình thành. Năm ngoái, thuận tay của Lâm Thi Đống chủ yếu tập trung vào đánh cơ hội và giật moi xoáy ở vị trí xa bàn. Nếu ở gần bàn, bóng bị đánh tốc độ cao vào thuận tay, cậu ấy thường chỉ có thể chặn lại tốc độ chậm, và phần lớn là đánh chéo góc. Đối thủ gõ một quả là cậu ấy bị động ngay. Năm nay, cú thuận tay quẹt nhanh của Lâm Thi Đống khiến tôi sáng cả mắt. Cú thuận tay quẹt nhanh này hay ở chỗ phần lớn là đi đường thẳng dọc biên. Điều này rất ngược trực giác và cũng rất khó. Trong trận đấu, Phản Trấn Đông nhiều lần tưởng cậu ấy sẽ đánh chéo góc và rồi bị lỡ nhịp. Ngay cả khi Phản Trấn Đông không lỡ nhịp, Lâm Thi Đống vẫn có thể nối quả tiếp theo rất nhanh, duy trì áp lực lên bóng. Thứ hai, cách xử lý bóng vào người điểm cấn rất khác biệt. Các VDV thuộc hệ thống trái tay, bao gồm Phản Trấn Đông, Lâm Thi Đống, Harimoto Tomokazu, Felix Lebrun, Lin Yunju, họ đều có một điểm yếu chung, đó là vị trí vào người. Vị trí này là ở giữa, gần về phía tay thuận, là điểm mà VDV đánh trái tay khó chịu nhất, lúng túng nhất, khó gia tăng lực nhất. Năm 2021, Olympic Tokyo, Mã Long đã liên tục nhắm vào điểm này để thắng Phản Trấn Đông. Khi đó tôi gọi đùa đó là điểm rơi của rồng. Tất nhiên đây chỉ là nói đùa, chiến thuật, không phải là độc quyền. Trước đó đã có người đánh Phản Trấn Đông như vậy. Sau đó, Olympic Paris 2024, Harimoto Tomokazu cũng đánh như vậy. Dù cuối cùng thất bại, nhưng chiến thuật là không có vấn đề. Lâm Thi Đống tại sao thích lùi bàn? Phần lớn thời gian cũng vì xử lý điểm cấn không tốt. Nếu cậu ấy dùng trái tay đỡ, chỉ có thể kê bóng hoặc bật nhẹ một quả. Nếu dùng thuận tay đỡ, thì cự ly xoay người không đủ, không thể tạo ra lực. Thế là đành phải lùi bàn, chuẩn bị phòng thủ phản công. Trận này, hai người đối kháng cũng xoay quanh vị trí vào người điểm cấn. Hơn một nửa số bóng đều đánh vào đường này. Qua trận đấu có thể thấy, Lâm Thi Đống xử lý điểm cấn đã ung dung hơn nhiều. Dù là hệ thống trái tay, cậu ấy không dễ dàng xoay người né trái, mà kiên định tin vào cú trái tay của mình. Cắt, bật, xé bóng đều dùng. Khi cú giật chớp nhoáng cũng mở rộng phạm vi tấn công vào trung lộ.
Bạn đoán xem, cậu ấy không cần lùi bàn cũng có thể gia tăng lực. Đương nhiên, Lâm Thi Đống muốn đông hóa hoàn toàn giống FZD, đường còn rất dài. Cú quẹt nhanh thuận tay của cậu ấy chưa thực sự nhuần nhuyễn, khi bị áp lực cũng dễ đánh hỏng. Và khi cậu ấy đôi công trung lộ đang vào form, Đông Ca ma quái đã dùng kinh nghiệm và khả năng kiểm soát để dạy cho cậu ấy một bài học. Nhìn vào trạng thái đầu trận, Phản Chấn Đông kém xa chính mình của năm ngoái. Thể hình của anh ấy duy trì khá tốt, cho thấy không hề bỏ bê tập luyện. Nhưng việc thiếu thi đấu chính thức, ảnh hưởng vẫn rất lớn. Có thể thấy qua hai dấu hiệu. Một là đôi công. Khả năng đôi công của Phản Chấn Đông thì tôi không cần nhấn mạnh nhiều nhỉ. Nhưng trận này ít nhất là 4 ván đầu, cứ hễ đánh đôi công là Phản Chấn Đông thua. Thậm chí còn xuất hiện cảnh bộ pháp không tới, phải vươn tay cứu bóng. Điều này trước đây cực kỳ hiếm thấy. Hai là giao bóng. Fan cũ đều biết, tôi từng tổng kết 15 chữ vàng về giao bóng của Đông Ca. Thuận cảnh giao xoáy thuận, nghịch cảnh giao xoáy nghịch, tuyệt cảnh giao xoáy lẫn, xoáy, không xoáy. Mới mở đầu, anh ấy giao 2 quả xoáy thuận, không ăn, điểm. Lại giao 3 quả xoáy nghịch, vẫn không xong. Ván đấu mới qua được một nửa, anh ấy đã phải dùng đến bài xoáy lẫn. Có thể thấy tình thế bị động đến mức nào. Trạng thái tệ như vậy, anh ấy làm sao để thắng đây? Thứ nhất, lúc này trung lộ tự làm đau nhau. Chỉ người từng bị đánh mới biết chỗ nào đau nhất. Lấy điểm cấn của mình đánh vào điểm cấn của đối phương, giống như húc đầu vào nhau. Đường bóng ngắn nhất, tốc độ nhanh nhất. Mình khó chịu, đối phương còn khó chịu hơn. Hai người so kè trong một phạm vi rất hẹp ở trung lộ, thao tác giới hạn làm tổn thương lẫn nhau. Xử lý điểm cấn của Lâm Thi Đống đã mạnh lên rất nhiều. Giai đoạn đầu trận thậm chí còn chiếm ưu thế. Nhưng đến quả quyết định, sự tự tin của cậu ấy vẫn không đủ, và thế là đánh hỏng. Thứ hai, vở ngắn đẩy dài khiến bạn phải đoán. Tôi thực sự không ngờ Đông Ca mặt mày phúc hậu cũng có ngày ma quái như vậy. Khi phát hiện đôi công không lại, anh ấy dứt khoát chuyển tư duy, chuyển sang đánh kiểm soát. Điểm sáng lớn nhất của Phản Chấn Đông trận này không phải là đấm dọc biên, không phải là quẹt nhanh, mà là vờn ngắn dài bất ngờ. Trời ạ, cái cảnh đó! Tinh túy của cú vờn này là nửa đầu động tác vợt rất chậm. Với động tác gò ngắn không thể nói là y hệt, nhưng ít nhất cũng giống 10 phần. Mấu chốt là có vài quả đúng là gò ngắn thật. Thế này thì phán đoán làm sao? Chờ đến lúc sắp chạm bóng, anh ấy đột ngột ra lực, với động tác cực nhỏ đẩy ra một quả bóng dài rất thấp và nhanh. Nhìn quả bóng này đã qua lưới rồi, Lâm Thi Đống mới phát hiện là bóng dài, vội vàng giật một quả cầu vồng, liền bị đấm thẳng mặt. Chúng ta so sánh thử cú xỉa dài của Lâm Thi Đống, bạn sẽ thấy động tác của cậu ấy lớn hơn, chậm hơn, dễ bị phát hiện hơn, uy lực đương nhiên cũng nhỏ hơn. Thứ ba, kết hợp giật và điều bóng, lúc nhanh lúc chậm. Ván 2 sau khi dẫn điểm, Phản Chấn Đông thả lỏng, bắt đầu tạo ra vài thay đổi về tiết tấu. Quả này đầu tiên là giao bóng cực dài vào điểm cấn, sau đó lại đẩy chậm một quả, cuối cùng quẹt nhanh thuận tay. Thay đổi nhanh chậm nhanh khiến Lâm Thi Đống rất khó chịu. Quả tiếp theo đầu tiên là một quả moi bóng chậm, sau khi đối công vài quả lại là một cú giật moi chậm. Lâm Thi Đống trực tiếp không theo kịp bộ pháp, sau khi hội ý lại là một quả giật cầu vồng. Tiết tấu rất chậm nhưng xoáy rất gắt. Kiểu tiết tấu lúc nhanh lúc chậm này không phải là những siêu phẩm mà mọi người quen thuộc, nhưng ai đỡ cũng đều khó chịu. Còn có ván 4, bất ngờ liên tiếp 2 quả gò ngắn ngay gần bàn. Nói đi, các bạn nghĩ đến ai? Thứ tư, thời khắc mấu chốt, vương giả trở về. Đến mấy điểm cuối cùng, các biến hóa đã dùng hết, chiến thuật đã rõ ràng, chỉ còn lại giáp lá cà, dũng cảm đối mặt. Lúc này, Đông Ca quen thuộc cuối cùng đã hiện nguyên hình, bùng hết hỏa lực. Từ 36, chàng trai với cối xay gió 2 càng giật 2 càng uy lực đã trở lại. Quả bóng cuối cùng, Phản Chấn Đông xỉa dài rồi ép vào trung lộ. Lâm Thi Đống đánh hỏng, trận đấu kết thúc. Kỹ thuật có thể luyện, chiến thuật có thể học,
Nhưng cái khí chất, càng áp lực càng dám đánh mới là bí kíp bất truyền của Đông Ca. Cần đá nhỏ Lâm Thi Đống từ từ lĩnh hội.